Chào mừng các bạn đến với hành trình khám phá ngôi nhà gỗ 5 gian đầy tâm huyết mà chúng tôi vừa mới hoàn thành. Đây là một công trình đặc biệt với thiết kế truyền thống, kết hợp gỗ hợp nhuần nhuyễn với các yếu tố hiện đại. Nổi bật là mái ngói nâu chậm, từng viên ngói với độ phẳng đều đã được lựa chọn kỹ lưỡng và phối hợp 5 tông màu, tạo nên một sự gần gũi nhuộm màu thời gian, hoài niệm. Điều đặc biệt, ngói được sản xuất theo phương pháp hiện đại, đáp ứng nhu cầu mới hiện nay và kéo dài thời gian đạo ngói so với ngói truyền thống xưa. Bạn có cảm nhận được vẻ đẹp của mái ngói truyền thống này không? Hãy chia sẻ suy nghĩ trong bình luận nhé! Bước vào ngôi nhà với bậc đá đầu tiên lên hiên với một điểm nhấn đầy sự gửi gắm. Gỗ Giang đã thiết kế bậc chiều nghị đầu tiên rộng hơn, cùng bức bình phong đá tinh xảo ngay chính giữa. Sự kết hợp giữa truyền thống và tư duy hiện đại. Bậc chiều nghị này có tạo cảm giác thoải mái và thuận tiện hơn với kiến trúc thông thường. Một trong những chi tiết thú vị mà ít ai để ý là hoa văn diệm mái. Họa tiết hộ phù không chỉ đẹp mắt mà còn mang ý nghĩa biểu tượng sâu sắc, vừa xua đuổi tà khí, vừa bảo vệ sự an lành và bền vững cho ngôi nhà. Hiên nhà với phong cách chạm khắc đặc trưng của Gỗ Giang, không tham về số lượng cầu kiến hay mà mật độ phủ kín hoa văn. Thay vì đó tập trung vào sự hài hòa tổng thể và từng chi tiết nhỏ khi cần nhận cho tới. Từng nét chậm hoa văn được thực hiện bởi bàn tay tài hoa của người thợ Tràng Sơn, làm bật lên vẻ đẹp được cha ông đúc kết bao thế hệ. Không gian nội thất bên trong, nổi bật của ngôi nhà gỗ 5 gian truyền thống là gian giữa với kiến trúc bài trí, không gian thờ hai lớp. Đây là không gian dành nhiều tâm huyết, thể hiện lòng thành kính của con cháu đối với tổ tiên. Kiến trúc này tạo ra không gian thờ có chiều sâu và cảm giác linh thiêng và trang trọng, với chất liệu gỗ gụ và hoàn thiện theo lời cổ là ngâm vôi rồi đánh vách ni hoàn thiện. Bên cạnh đó, công trình có sự hòa quyện giữa kiến trúc truyền thống với nhu cầu sử dụng mới hiện nay. Việc này là nhằm gìn giữ và phát huy những giá trị truyền thống một cách bền vững, với hai buồng có chức năng là phòng ngự đầy đủ tiện nghi sinh hoạt. Trong không gian này, từng món đồ gồm sự từ các làng nghề nổi tiếng được bày trí như những điểm nhấn tinh tế để người xem cảm nhận được vẻ đẹp tinh hoa Việt Nam. Bạn thấy sao với sự kết hợp giữa các tinh hoa làng nghề trong cùng một công trình như thế này? Nổi bật ở đây là hai bức thuận, với bức đầu tiên là hình ảnh làng quê Việt, cảnh Tết cổ truyền sống động và đầy cảm xúc như cây đa, sân đình, cây nêu. Mỗi hình ảnh đều gọi lại ký ức và yêu thương quê hương. Bức thuần thứ hai miêu tả cảnh ngày Tết với hình ảnh con cháu bảo sái bàn thờ. Những bức tranh này không chỉ là một phần của ngôi nhà mà còn là di sản tinh thần, kết nối các thế hệ trong gia đình. Đây cũng là mẫu chạm khắc nằm trong bộ sưu tập hoa văn Tết Việt của Gỗ Giang, một bộ hoa văn mà chúng tôi dành nhiều tâm huyết và gửi gắm. Bộ hoa văn này đã được đăng ký bản quyền cho các công trình mà chúng tôi thực hiện. Bạn cảm nhận như thế nào về mẫu chạm khắc này? Hãy để lại bình luận của bạn nhé! Không gian tiếp khách được bày biện với sắp gụ, tự chè và đầu gốm tinh tế, gọi nên nét văn hóa truyền thống nhưng vẫn đáp ứng được nhu cầu trong cuộc sống hiện đại. Cuối cùng, với cảm hứng từ phong cách hoa văn thời Lê, một phong cách chạm khắc đạt tới đỉnh cao rực rỡ nghệ thuật điêu khắc gỗ Việt. Từng chi tiết chạm khắc trên bờ vì của ngôi nhà đều được thực hiện với sự tỉ mỉ, tâm huyết và nhiều cố gắng. Mời các bạn cùng chiêm ngưỡng lại một số hình ảnh trong quá trình lập dụng và hoàn thiện hệ khung của ngôi nhà. Vì chóp, vì giữa, con lợn, kẻ chim, kẻ ngồi, chi tiết và quá trình lập dụng hệ khung nhà gỗ. Mời các bạn tham khảo trong video được chúng tôi link ở phần mô tả. Từng đường nét là một minh chứng cho nghệ thuật chạm khắc gỗ cổ truyền. Chúng tôi mong mỏi công trình của mình sẽ góp phần ươm mầm di sản Việt. Bạn thấy như thế nào về công trình này? Hãy để lại cảm nghĩ và đón cho các video tiếp theo về hành trình tiếp nối giá trị truyền thống Việt Nam.